Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me closer till our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me to come home. Loving can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, know. I swear it will get easier. Remember that with every piece of you. And it's the only thing we take with us when we die. Tôi xin ghi nhận và chúc tất cả các cụ ông, các cụ bà cùng toàn thể hai bên gia đình, toàn thể bạn bè của hai cháu một lời chào chúc sức khỏe, một lời chào trân trọng nhất. Tôi xin chúc hai tình thông gia gắn bó lâu dài và chúc cho hai cháu trăm năm hạnh phúc. Through the phone, wait for me to come home. My whole world changed from the moment I met you, and it would never be the same. Thank you.
Chú rể Đỗ Bảo thân mến, bạn có đồng ý chọn đời chọn kiếp này luôn yêu thương Trung Thủy với cô dâu Thúy Hằng không ạ? Rồi. Và một tràng vỗ tay thật lớn dành tặng chú rể ạ. Thúy Hằng thân mến, bạn có đồng ý đón nhận những tình yêu thương mà chú rể đã dành tặng? Bạn có hứa bạn là một người vợ hiền, một người con ngoan không ạ? Có chứ.